chụp điệp xua bong phôn từng ngõ kia bà chẳng ngày ní pizza thì đấy sum đạp video bà nó robot channel pro auto KH bà chẳng ngày ní cứ pro auto KH nứng bà xung bằng hai bong phôn từng ngõ kia ông pi region Ford bà nó Raptor bà là ngày Ford Raptor bà xôn ở buôn là ngày Ford Raptor thùng thốn mà bong phôn bà men túi chứ này bà men Ford Ranger này Ford Raptor bà chẳng cứ chiaประเภท รถยนต์ chia ประเภท truck bà thùng thùng nắng bà chẳng รถยนต์ ní cứ bà យក មក Euro garage bà là ngàyដើម្បីឲ្យជាងនឹងគាត់ដាក់คลุบនៅខាងក្រោយហ្នឹងហើយបាទដើម្បីការពារភ្លៀងឬក៏ការពារអីវ៉ាន់អីចឹងណាបាទអញ្ចឹងងាយស្រួលក្នុងការដឹកអីវ៉ាន់បាទឬក៏បាទដឹកទំនិញផ្សេងៗហ្នឹងបាទងាយស្រួលបាទអញ្ចឹងទីទៀតបងប្អូននឹងជួបបាទណាជាមួយនឹងជាងជំនាញដែលគាត់នឹងបាទធ្វើការដាក់ដំបូលពីក្រោយហ្នឹងបាទคลุบពីក្រោយហ្នឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបាទបងប្អូនមានរថយន្តអីផ្សេងៗដើម្បីចង់ដាក់ហ្នឹងហើយคลุบពីក្រោយហ្នឹងបាទតាក់ទងនឹងពពួក pick up ហ្នឹងអញ្ចឹងបងប្អូនអាចតាក់ទងមកបានបាទបាទអញ្ចឹងសូមតាមដានទស្សនាទាំងអស់គ្នាណាបាទបាទអញ្ចឹងនេះជាដំបូលពីក្រោយបាទคลุบពីក្រោយនឹងហើយដែលជាងគាត់នឹងធ្វើការដាក់បន្តិចទៀតនេះបាទtôm nữa này câu đó lại nước làm không làm gì chứ rồi đấy nước làm gì lư chứ chắc vừa đúng nhưng lắng ít tương tôi nó đồ trường mình phục tôi nó phục trường đi đâu đi hơn nó hoàn hảo châu riêng hợp một phần tích châu lấy
anh bay tổng đó còn chờ đâu đó cũng thành đó thành bao nhiêu là dùng cuộc đây là điểm đỏ có còn đã cái gì nào cho đấy không mất rồi Lúc nó mau cái cài này, mau cài này. Xuống. Tìm bên kia nhá. Tôi không phê rồi. Bà, trong một phút đi cứ chiếc xe phường này là to trên cái cột còi màu nhé. Bà, bây chụp chỉ mùi năng cuối bây oi motor đầm bô nó cái đà bà.
sợ nó đâu chơi không có tận năng à đặt sang đi đó rồi chứ đó chắc bao quỳnh bạn tay rập bật nhà bắt nguyên đi phơi sưu phơi văn mới rồi lương chị ba lương chị kia tụi nó kia tao kia en này lên hỏi gì đâu cái chỗ thay mà tay còn cái tôn của giờ rất tới cô về squat năng này
vậy tới đôi cùng hộ kìa trong bà chắc đi cứ chỉ từ dù tất bỏ về bà chẳng có sân nhà miền phèn miền ấy chẳng pi đặt tất là ngày phèn về trời quá bị hồ trầu tao tạm đấy chẳng bị ọt thừa tất cái bàn dưới bà chẳng bị miền phải giao bà chui bàn chờ bà bà chẳng là bố này cứ pra tê lấy bà chẳng bom ôn ọt trăm bạch là ngày prai cầm lăng rút tia như thế ở trăm bảy vậy bà chẳng cho tê lấy tới mình chia về tới cứ bà này bà chẳng cứ nghĩ sưu sầm đạp bóng ôn men thèn bà nè pra đầm bồ đi chẳng bị ọt vào bà thế là ngày chẳng bóng ôn trời ca ấy bà ai tẹt toàn tam đây tu sạp để nhầm đạo ấy nữa bà bà chắc vì miền phượng là ngày mình chi sưu lắm bà nè bà chẳng đi sưu men tên bà miền phượng bên đây nó ca bà chẳng pêu chụp lô bây giờ nữa bà